ơi, đến sửa xe giúp em với. Xe em bị thủng xăm rồi. Xe em bị thủng xăm chị ạ. Thế là để đây để chị sửa nhé. Vâng. Em cứ làm việc thì em làm việc thì Vâng ạ.
xong chưa chị? Của em sửa xong đấy. Của em xong chưa chị? Của em xong em kiểm tra xem. Vâng. Đây, em thử nấu nha chị. Của em ok rồi chị ạ. Của em hết bao nhiêu? Của em hết 100 nhưng mà. Vâng. Xin chào các bạn thấy con xe nào để tôi có thể chọn được một con xe. Tôi thấy là cái màu này khá là đẹp, nhưng mà tôi lại thấy cái màu trắng thì nó phù hợp với tôi hơn. Chắc chắn là nó sẽ phù hợp với tôi hơn rồi, nên là tôi sẽ vào trong nhà để thương lượng với chủ nhà để tôi mua lại con xe này để tôi về tôi phục hồi lại nó nhé. Các bạn theo chân tôi nhé. Vui quá. Các bạn biết không, chủ cũ của chiếc xe này bán với cái giá là 5 triệu, nhưng mà tôi đã thương lượng được với chủ ấy là 2 triệu để bán lại cho tôi. Tôi rất vui mừng nên là chủ cũ đã cho tôi lại. Và bây giờ là tôi sẽ lấy con xe này ra nhé.